thì có một cái gì hết được cái giá của người dân nữa thì tại đây là có cái gì là quả nó như thế nhưng mà khi cái mặt con này và hậu tò mò ngất lời bốn mươi thì còn trẻ quá chứ khi thế anh làm gì đấy Dung cười thành thật làm gì thì phải sao mới lấy cái nét đẹp cô ơi Việt Kiều về đây nổi lắm có khi chăm voi không được bán sáng nhưng mà cái đó thì cũng không quan trọng chỉ biết anh ấy làm giấy tờ cho cháu xong hết rồi cháu phỏng vấn xong khám sức khỏe xong chỉ chờ ngày lên đường thôi à, cháu về Hà Nội vài hôm để con bé nhẹ trước khi cháu đi ngừng một chút Dung lại tiếp à, cô à hôm nay cháu ghé thăm cô là vì cháu muốn tặng cô hết tất cả những đồ trong nhà cháu á giường tủ rồi TV tủ lạnh lò bếp máy vi tính cái nhà cũng còn ấm lên hết vì cháu sắp mới có mấy tháng này được à, à không công ty mua cho cháu và cũng tốt à, nếu mà cô không chơi thì cô bảo cái hộp đó tôi sẽ tải đến cho chị về mấy đứa em hợp bấm nhau sáng mắt nhìn Dung bà Hậu cảm động quá rơm rớm nước mắt nói Dung không muốn nán lại vì sẽ phải trả lời quá nhiều câu hỏi tò mò các em đặt ra về việc Dung lấy chồng Việt Kiều nhất là thấy Hậu cứ rơm rớm nước mắt thì tự cảm thấy mình thiếu may mắn hơn Dung. Dung lấy cớ là đang vội, cáo từ ra về, chị em Hợp tuần tới thuê xe đến chợ Đồ Đạc về. Hợp níu chặt cánh tay Dung, biến diện không muốn Dung đi. Dung bảo, chứ gì mà mày níu tao lúc này thì tao nói lại làm gì cho mày thấy buồn. Hợp ngượng ngùng lau nước mắt, cố nở nụ cười và bảo, chị con công việc thì vừa ra vừa xấu thiếu ẩm mất tứ vợ Việt Nam thì giới thiệu cho em Dung cũng nói đùa theo việc thì ngu thì nghĩa nhưng điên thì chắc nhiều không điên thì đâu có thể lên đến tao mày cứ yên tí tao tìm cho mày xấu như tao còn có người bưng nữa chứ là mày dứt lời Dung với xe chào mọi người một lần nữa và bước nhanh ra được cô nghĩ trong đầu đây có lẽ là lần cuối cô trở lại căn nhà này tính từ ngày Quảng bắt đầu nộp đơn đến lúc Dung lên đường chỉ có khoảng 4 tháng cả Đán và Quảng không ai về đưa Dung qua nhưng hôm Dung tới thì cả Quảng và Đán đều ra khi chịu đón hai người sốt